Hôm nay Sogra đưa con gái ra bờ sông câu cá. Với một vụ thu hoạch thường xuyên, họ trở về đầy đủ. Sáng sớm hôm nay, Sogra mở hàng rào chuồng cừu ra, thả đàn cừu ra ngoài kiếm ăn, dê và cừu trộn lẫn với nhau. Đàn cừu sau một đêm nghỉ ngơi, đến bồn rửa chén uống nước giải khát, sau đó bắt đầu đi lên đồi. Sogra bây giờ đi giày vào, chuẩn bị ra sông câu cá, đảm bảo nhà có đủ thức ăn cho trẻ em. Zainab đang bận rộn sắp xếp lưới đánh cá, chuẩn bị trước khi đi. Bọn trẻ lần lượt thức dậy. Tiểu Á Tinh và Husso vẫn đang ngủ. Mọi thứ đã sẵn sàng. Sogra và Zainab mang túi vải. Trên con đường núi đến bờ sông. Hôm nay hai mẹ con đi con đường này. Nhẹ nhàng hơn nhiều so với trước đây, nhưng con đường núi quanh co. Đến bờ sông vẫn phải đi đường núi dài hơn. Con sông này tên là Helsan. Sông Helsan, đây là con sông chảy nhiều nhất ở Iran, một chi lưu dài 180 km của sông Kulen. Sông này, đây cũng là một con sông quan trọng ở Tây Nam Iran. Môi trường địa lý của lưu vực sông Helsan rất đa dạng, bao gồm cả núi cao và hẻm núi, đồng cỏ rộng lớn và thảm thực vật phong phú. Hai mẹ con đi bộ gần 1 tiếng đồng hồ, đường cuối cùng cũng đến bờ sông. Zainab treo kẹp thịt nướng và túi vải lên cây. Tiếp theo là bắt đầu câu cá. Lát nữa bắt được cá là có thể nướng một cái ngay tại chỗ. Sau khi Sogra lấy lưới đánh cá ra và sắp xếp xong, hắn nhanh chóng tung tấm lưới đầu tiên xuống nước. Nửa phút sau, SOG kéo lên lưới đánh cá nhưng không có gì. Hắn nhanh chóng sắp xếp lưới đánh cá, một lần nữa giăng lưới thứ hai xuống sông. Sau một lúc, Sogra bắt đầu thu lưới. Thu hoạch thành công một con cá. Zainab vỗ tay chào mẹ. Con cá này có kích thước khá tốt, vừa lên bờ thì đang vật lộn trên mặt đất, có vẻ tươi mới và mạnh mẽ. Sogra đang giăng lưới thứ ba, mong đợi thu hoạch đầy đủ. Khi anh ấy đóng lưới một lần nữa, trong lưới vẫn chỉ có một con cá. Mặc dù 2 lần thu hoạch không nhiều, nhưng con sông này có nhiều cá. Chỉ cần tiếp tục giăng lưới là có thể thu được nhiều hơn. Con cá này có kích thước trung bình đến lớn. Kích thước rộng, đặc biệt là ở bụng. Sogra nhanh chóng sắp xếp lưới đánh cá, chạy ra lần nữa. Sau một lát, Sogra bắt đầu thu lưới. Khi lưới đánh cá từ từ nổi lên mặt nước, lần này trong lưới đánh cá có 4 con cá. Nhìn thấy cảnh này, hai mẹ con không khỏi phấn khích. Một nụ cười hạnh phúc trên khuôn mặt, tiếp tục hét lên. 4 con cá này 2 đầu đều rất tốt. Chất lượng thịt trông béo. Nếu dùng để nướng, bọn trẻ sẽ rất thích. Con cá đang bay trên mặt đất, đầy cát. Hai mẹ con làm sạch thân cá, cho vào túi. Bây giờ họ đã thu hoạch được 6 con cá. Tiếp tục bổ sung. Hôm nay lại là một ngày thu hoạch. Sogra lại đóng lưới. Hắn từ từ kéo lưới đánh cá lên khỏi mặt nước. Trong lưới có 2 con cá, nhưng kích thước nhỏ hơn, rõ ràng là chưa trưởng thành hoàn toàn. Zainab thả con cá nhỏ xuống sông. Con cá kia cũng không lớn. Sogra đưa nó ra khỏi lưới cá. Cá lại trở về sông. Không lâu, Sogra lại bắt đầu thu lưới rồi. Khi lưới đánh cá từ từ nổi lên mặt nước, một con mồi đã thoát ra trong lưới. Nhưng vẫn bắt được 3 con cá. Hai mẹ con lại phấn khích.
Trong 3 con cá, có một con cá hai có kích thước nhỏ hơn. Zainab thả con cá hai trở lại sông. Bây giờ trong túi đã có 8 con cá. Đổ đầy nửa túi. Sohra sắp xếp lưới cá, đổi chỗ khác tiếp tục giăng lưới. Chờ một chút, Sohra bắt đầu thu lưới rồi. Lần này thu hoạch của họ lại là 2 con cá. Câu cá ở lưu vực sông Helsan, đặc biệt là ở thượng nguồn sông và núi cao. Chủ yếu bởi những người du mục địa phương. Ở những nơi như sông Helsan, nơi nước chảy nhanh hơn, cá thường hoạt động mạnh nhất vào sáng sớm và chiều tối. Nhiệt độ nước buổi sáng thích hợp, cá bắt đầu tìm kiếm thức ăn. Và vào buổi tối, mặt trời dần dần yếu đi, cá cũng thích bơi gần mặt nước hơn. Đây là giờ vàng của câu cá. Người du mục thường chọn đánh cá trong 2 thời gian này. Xô kéo một cái lưới lại bắt được 2 con cá. Một con cá có kích thước lớn hơn và một con cá khác, anh ta cảm thấy kích thước cơ thể tương đối nhỏ. Sohra thả con cá trở lại sông. Con cá lớn này khiến hai mẹ con tràn đầy niềm vui. Sohra cầm con cá này để trưng bày. Mặc dù nguồn cá ở sông Helsan rất giàu, nhưng những cái tên du mục như Sohra không câu cá mỗi ngày. Bởi vì lối sống của họ chủ yếu là chăn nuôi. Câu cá thường chỉ được sử dụng để bổ sung nguồn thức ăn. Đặc biệt là vào mùa xuân và mùa hè khi cá sinh sản, họ sẽ tập trung vào việc câu cá. Trong các mùa khác, họ phụ thuộc nhiều hơn vào gia súc, sữa dê và cây trồng để duy trì cuộc sống. Vì vậy, cá ở sông này không bị đánh bắt quá mức. Khi người chăn nuôi bắt cá, thông thường sẽ chọn đúng thời điểm và kiểm soát số lượng, tránh thiệt hại về sinh thái. Mẹ sinh rồi, mẹ sinh rồi. Sohra lần này thu hoạch được 4 con cá, túi gần đầy rồi. Thu hoạch như vậy đủ cho chúng ăn mấy ngày rồi. Nhưng vì gia đình Sohra có nhiều con, mỗi lần câu cá họ cần câu nhiều hơn một chút, để đảm bảo rằng mọi đứa trẻ đều có đủ thức ăn. Tiếp theo họ phải đổi túi khác, tiếp tục câu thêm cá. Khi lưới này đến lưới khác thu hoạch không ngừng. Sohra hôm nay rất tốt. Sau mỗi lần giăng lưới đánh cá luôn có thể mang về thu hoạch. Nhìn từng con cá lần lượt lên bờ, tâm trạng hai mẹ con ngày càng vui vẻ. Có lẽ họ chọn thời điểm này của buổi sáng, chính xác làm cho việc đánh bắt cá ngày hôm nay đặc biệt suôn sẻ. Sohra bắt đầu nhanh chóng sắp xếp lưới đánh cá, tận dụng thời điểm tốt bây giờ, quyết định bắt thêm cá về nhà. Cũng là bù đắp cho lần trước khi lưới đánh cá bị hỏng, hối tiếc chỉ bắt được một con cá. Trong lưới này, Sohra bắt được thêm vài con cá nữa, thu hoạch khá tốt. Mặc dù nguồn cá của sông Helsan rất phong phú, đánh bắt thành công hay không, ngoại trừ tùy thuộc vào số lượng cá trên sông. Bạn cũng cần xem vị trí và thời gian cụ thể. Đôi khi, không phải lúc nào họ cũng bắt được nhiều cá như vậy. Trong số 4 con cá bắt được, Zainab chọn ra một cá nhỏ hơn, đặt nó trở lại nước, nhưng con cá này không nhúc nhích trong nước. Nhìn kỹ đi, miệng cá vẫn còn mở. Con cá này rơi vào trạng thái giống như cái chết giả. Các video trước đây cũng đã đề cập đến, đó là một cơ chế tự bảo vệ, để tránh sự chú ý của kẻ săn mồi. Theo thời gian, sau một thời gian ngắn chờ đợi, cơ thể hắn dần dần khôi phục sức sống. Theo thời gian, niềm đam mê câu cá của Sohra ngày càng tăng, vào trạng thái hoàn toàn đắm chìm, không thể dừng lại. Leo núi rồi. Lần này thu lưới, trong lưới có 3 con cá. Zainab đã nhìn thấy nó từ lâu rồi. 2 con cá lớn, vui vẻ vỗ tay tốt hơn.
Vụ thu hoạch lần này khiến hai mẹ con vô cùng phấn khích, bởi vì đây không chỉ là sự hài lòng về số lượng, hơn nữa là sự phong phú về chất lượng. Zainab hào hứng giơ hai con cá lớn lên, niềm vui trên khuôn mặt. Hai con cá này còn hơn bất kỳ cái nào họ bắt được trước đây, đều lớn hơn, kích thước cơ thể mạnh mẽ, chất lượng thịt trông béo hơn. Con cá kia có kích thước nhỏ hơn một chút, Sugora đã cho nó trở lại nước. Với hai con cá béo, như một kết thúc hoàn hảo cho câu cá ngày hôm nay, Sugora và Zainab đều rất hài lòng. Ngày đánh cá này kéo dài gần nửa ngày. Mặc dù thu hoạch dồi dào, nhưng thời gian dài làm việc cũng khiến họ hơi mệt mỏi. Sugora cất lưới đánh cá đi, kết thúc công việc đánh cá, hãy tìm một nơi để làm sạch cá, thuận tiện mang về. Sugora hỏi Zainab là đi đến cuộc sống hay là xử lý cá. Zainab đã chọn xử lý những con cá này. Nó thường đi chơi với mẹ, bằng cách làm việc với mẹ. Hãy để anh ấy trở thành cánh tay phải của mẹ. Zainab đã xử lý những con cá này một cách dễ dàng. Sugora tìm thấy củi, bắt đầu cuộc sống. Tôi định đun một nồi nước trước, ngâm một ấm trà nóng, sau đó nướng thêm một con cá lớn béo để bổ sung sức mạnh. Lát nữa nước đã sôi rồi. Sugora giờ đã sẵn sàng lấy lá trà ra. Trà đen là loại trà phổ biến ở đây. Ngoài việc đi kèm với kẹo, đôi khi thêm gia vị như nghệ tây Iran, bạc hà và các gia vị khác. Sugora đã xử lý xong con cá này, làm sạch lại đi, cho vào kẹp thịt nướng để bắt đầu nướng cá. Chỉ cần rắc một ít muối, không cần quá nhiều gia vị. Mùi vị muối nguyên thủy nhất đủ để làm nổi bật sự ngon lành của cá. Hai vũ công bây giờ uống một tách trà đen nghỉ ngơi một chút. Giữa núi và sông, cảm nhận thời gian trôi qua. Hãy để tất cả công việc và mệt mỏi trong chén trà nóng này đều được giảm bớt. Một lát sau, bề mặt của cá đã bị cháy xém, phát ra mùi hương cháy hấp dẫn. Họ lấy bánh tráng ra, nhẹ nhàng cuộn cá nướng lên, bắt đầu tận hưởng bản gốc này với một chút thức ăn ngon. Mùi thơm của cá nướng và độ mềm của thịt làm cho hai mẹ con cảm thấy hài lòng. Rất nhanh sau khi ăn xong cá nướng, hai mẹ con liền thu dọn đồ đạc chuẩn bị trở về. Những con cá này đã đầy một cái túi. Trong một túi vải khác cũng chứa mấy con cá. Những lợi ích này không nghi ngờ gì nữa, họ đã làm việc chăm chỉ cả ngày. Phần thưởng tốt nhất. Đường về có chút xa xôi. Họ cần phải đi đến tận đỉnh núi, sau đó còn phải đi bộ một đoạn mới có thể về nhà. Đường núi quanh co, chỉ nhìn thôi cũng khiến người ta cảm thấy mệt mỏi. Sau một con đường núi dài và mệt mỏi, hai mẹ con cuối cùng cũng mang theo đầy đủ dây cá về đến nhà. Asin và Hussein đợi ở nhà rất lâu. Sữa dê của Zara và Fatimaji đã đi rồi. Không thể nhìn thấy khoảnh khắc bất ngờ này. Zainab đổ cá vào đĩa, làm cho mọi người vui vẻ. Là một người mẹ, cuộc sống của Sugora đầy khó khăn và khó khăn. Mỗi bữa ăn ngon, mỗi con cá bắt được, hắn dùng cả hai tay và trái tim, những điều tốt đẹp cho gia đình. Và chính anh ấy luôn âm thầm gánh vác tất cả những điều này, âm thầm bảo vệ ngôi nhà này.
Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy like, subscribe kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nhé.